Chào anh em nhé. Đây là Matcha Eye, một con suýt mà không rõ nhà sản xuất. Theo như mô tả, mà cái mô tả nó đang, mình thấy nó đang hơi khác nhau. Các shop ở Việt Nam thì mô tả là con này cái housing của nó là PC, còn lò xo thì là 55g. Nhưng mà thực tế khi mà mình xem nhiều cái web thương mại điện tử của Trung Quốc á, thì là con này cái chất liệu của nó là PA66, chắc là cũng là một loại nhựa. Và cái lò xo của nó thì mô tả là từ 40 đến 42g thôi, chứ không phải là 55. Và thực tế là cảm giác gõ thì nó cũng chắc chỉ khoảng tầm 45g trở xuống thôi. Nó rất là nhẹ, chứ không phải là 55g như là các shop ở Việt Nam mô tả đâu. Chỗ này thì shop nào đang bán thì mô tả lại. Nó nhẹ hơn thằng GAT Pro Milky Yellow. Nhiều người so sánh con này với GAT Pro Milky Yellow tại vì cái âm nó đều trầm như nhau. Một lát mình đã lắp sẵn trên phím rồi. Thì một lát mình sẽ test cho anh em nghe thử xem là nó có trầm như GAT Pro Milky Yellow hay không nhá. Bây giờ trước tiên là mình bung con này ra để xem bên trong nó có cái gì đã. Cái housing của nó thì khá là chắc chắn, kiểu keo. Đó, kiểu đóng là kiểu keo, giống kéo bốc với lại Aco á. Con này có một cái nhược điểm, đấy là cái chân đồng thứ hai của nó. Cái chân đồng của cái lá đồng rời á, nó hơi bị mềm. Và nếu mà không cẩn thận khi mà ấn nó xuống ấy, nhét nó xuống PCB ấy, thì rất dễ là bị gập cái chân đồng. Và con này do là nó là suite tầm giá rẻ, cho nên là cái chân đồng đó nó cũng không chất lượng. Nếu mà nó bị gập chỉ khoảng 1 đến 2 lần thôi, mà mình lấy kèm mình nắn nó lại thì vài hôm là cái lá đồng nó sẽ bị tẽ đôi ra, nó sẽ bị tách đôi. Mình từng bị một con này rồi, cho nên là anh em phải rất cẩn thận khi mà cắm nó xuống PCB. Còn nếu mà anh em nào hàn thì chắc là không cần, nhưng mà đã chơi mạch hàn rồi đâu ai chơi con này đâu, đúng không? Ok, bây giờ mình bung nó ra nhé. Có thể dễ dàng mở nó ra bằng tay mà không cần dụng cụ. Con này thì nó sở hữu lò xo cũng không dài. Lò xo này chắc là lò xo 18mm, cũng bình thường, không có gì hết. Cái housing ấy, cái bot housing thì cũng không chất lượng. Nói chung là tầm thấp mà. Bây giờ chắc nó chỉ khoảng tầm 3 đến 4.000, 3.000 mấy 4.000 một con. Cả lúc vào thì chắc bán tầm khoảng 5.000 mấy 6.000 thôi. Lúc cẩn thận đấy nhá. Housing thì không có gì đặc biệt, stem cũng không có gì đặc biệt. Ok, bây giờ mình sẽ gắn nó lại và test âm thanh thử. Cảm giác sau khi gắn lên phím thì là nó không có bị rung lắc. Nó không rung lắc nhiều như là cái stem của con GAT Pro Milky Yellow. Nó rất là chắc nhá, stem cực kỳ vững vàng và không nghiêng ngả như của mấy con GAT Pro. Tầm giá rẻ mà stem được vững như này là ok rồi. Có thể ngang ngửa với mấy con KTT. KTT hình như là còn mắc hơn 500 đồng đến 1.000 đồng hay sao. Ok, bây giờ mình test âm thanh anh em nghe thử nhá. Anh em thấy sợ? Mình thì mình thấy nếu mà so mà nói rằng con này có độ trầm ngang ngửa
với lại GAT Pro Milky Yellow thì là không đúng, không phải. Con này không trầm bằng GAT Pro đâu, con GAT Pro trầm hơn nhiều. Con này gọi là âm nhỏ thôi, tức là nó không vang, không có nhiều tạp âm thôi. Chứ còn cái âm của nó thì không phải là trầm, mà nó cứ kiểu nó lách tách, nó hơi the thé hơn một chút so với GAT Pro Milky Yellow, chứ không có trầm đâu. Con này không trầm nhá. Được cái là gì? Được cái là cái stem nó vững hơn con GAT. Đó. Nếu mà anh em nào mà ví dụ thích chơi Franken ấy, thì có thể thử lấy stem của con này thay vào cái stem của con GAT Pro Milky Yellow được không? Xem thử được không? Mình chưa thử. Để đợt tới mình kiếm mấy con GAT Pro để mình thử thay stem con này sang để xem nó như thế nào, nó có vững hay không, và cái âm của nó thì có ok hay không. Bữa nào mình thử nhá, mình thử lắp. Ok. Con này giá rẻ, stock khoảng tầm 3.800, 4.000 mấy. Và tất nhiên là anh em phải mua số lượng thì mới được cái giá đấy. Còn mua lẻ là chắc khoảng tầm 5.000 con, 4.500, 5.000 một con. Âm thanh thì không có gì đặc biệt, nhưng mà như mình nói ấy, cái ấn tượng, cái ưu điểm lớn của nó đấy là stem vững và cũng khá mượt, xuống khá mượt, không sạn. Ok, xin cảm ơn anh em đã xem video. Xin hẹn gặp lại anh em ở những video lần sau. Chào tạm biệt anh em.